Phác họa hành trình vào chung kết Euro 2024 của tuyển Anh. Tuyển Anh được xem là ứng viên nặng ký nhất vào chung kết Euro 2024 và vô địch trên đất Đức. Ba giải đấu lớn gần nhất do huấn luyện viên Gareth Southgate dẫn dắt, tuyển Anh lọt vào bán kết World Cup 2018, chung kết Euro 2020 và tứ kết World Cup 2022. Croatia, Ý và Pháp là những đội lần lượt đã cản bước giấc mơ chinh phục cúp vàng của tuyển Anh trong giải đấu lớn đó. Tại vòng chung kết Euro 2024 mùa hè này trên đất Đức, tuyển Anh được xem là ứng viên nặng ký nhất nâng cao chức vô địch tại Berlin vào ngày 15 tháng 7, đoàn quân của Gareth Southgate ở bảng C cùng Đan Mạch, Serbia và Slovenia. Nước Anh tự hào về một số tài năng ưu tú của thế giới như Jude Bellingham, Phil Foden và Harry Kane đều đã thi đấu xuất sắc cho câu lạc bộ của họ. Đứng đầu bảng C chắc chắn sẽ giúp chặng đường ở vòng knock-out của Tam Sư trở nên dễ dàng hơn. Nhưng trong một giải đấu có sự góp mặt của các đội hàng đầu, tuyển Anh sẽ cần phải chứng tỏ mình. Đối thủ lớn nhất của tuyển Anh có lẽ là Pháp, trong khi chủ nhà Đức dù đang trong giai đoạn sa sút nhưng sẽ được tiếp theo sức mạnh nhờ sự ủng hộ của khán giả nhà. Đương kim vô địch Ý, nhà vô địch Euro 3 lần Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha cũng được dự đoán sẽ tiến sâu ở Euro 2024. Đó đều là đối thủ chính của tuyển Anh. Cùng dự đoán hành trình của tuyển Anh tại Euro 2024. Vòng 16 đội, tuyển Anh có khả năng lớn dẫn đầu bảng C. Trên thực tế, Đan Mạch là mối đe dọa duy nhất của tuyển Anh. Đầu tiên tuyển Anh cần đứng đầu bảng đấu để có cho mình con đường dễ dàng nhất, bởi đội đầu bảng C sẽ đối mặt với đội xếp thứ 3 có thành tích tốt nhất từ bảng D. E hoặc F tại Gelsenkirchen vào ngày 30 tháng 6 ở vòng knock-out đầu tiên. Bảng D có thể sẽ chứng kiến Pháp và Hà Lan chiếm hai vị trí dẫn đầu, trong khi Áo đứng thứ 3 trước Ba Lan. Ở bảng E, vì là đội được đánh giá cao nhất, Romania và Ukraine sẵn sàng tranh giành vị trí thứ 2 và thứ 3, một trong số họ có thể đối đầu với Anh. Bảng F, Bồ Đào Nha được dự đoán sẽ đứng đầu bảng, còn Georgia cuối bảng. Điều đó sẽ khiến Thổ Nhĩ Kỳ và Séc phải cạnh tranh ở vị trí thứ 2 và thứ 3. Tuy nhiên, với Georgia yếu nhất trong bảng, ba đội còn lại đều được kỳ vọng sẽ thắng ít nhất một trận. Vòng tứ kết, đối thủ ở vòng 8 đội cuối cùng của Anh sẽ là người chiến thắng trong trận đấu có đội nhì bảng A và B. Xa hơn, đó có thể là Hungary cùng bảng với Đức và Ý cùng bảng với Tây Ban Nha và Croatia. Đương kim vô địch Euro Ý mặc dù không còn mạnh như 3 năm trước, nhưng vẫn là một đội giàu kinh nghiệm do huấn luyện viên Luciano Spalletti cầm quân. Hungary đã gây ấn tượng ở Euro 2020 và có Dominik Szoboszlai của Liverpool trong đội hình của họ, nhưng rất khó cho họ có thể thắng Ý. Vòng bán kết, nếu vào bán kết, tuyển Anh có thể tránh đối đầu với Đức, Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha, những đội được cho là sẽ dẫn đầu bảng đấu của họ. Tuy nhiên, một đội mà tuyển Anh không thể tránh khỏi là Pháp, đội có khả năng lớn đứng đầu bảng D. Mọi con đường đều dẫn đến một cuộc đụng độ đỉnh cao của tuyển Anh ở Dortmund vào ngày 10 tháng 7 giờ quốc tế ở bán kết Euro. Điều đó có nghĩa là tuyển Anh sẽ tái đấu với Pháp, đội mà họ đã thua ở tứ kết World Cup 2022. Trên thực tế, Anh chỉ đánh bại Pháp một lần trong 9 lần gặp nhau kể từ năm 1997 và đó lại là trận giao hữu. Trong 3 lần gặp nhau gần nhất ở các giải đấu lớn, Pháp thắng Anh 2 trận, trận còn lại hai đội hòa nhau tại Euro 2012. Nếu Anh tiếp tục trưởng thành, họ có thể phục hận được trước Pháp. Trận chung kết, cuối cùng, nếu vào chung kết, tuyển Anh có khả năng đối đầu với Tây Ban Nha, Đức hoặc Bồ Đào Nha. Nếu đứng đầu bảng đấu của mình, Bồ Đào Nha có khả năng sẽ không gặp đội nhất bảng khác cho đến vòng 4 đội cuối cùng. Đội hình vô cùng tài năng của Bồ Đào Nha vẫn cần phải chứng minh rằng họ có thể sánh ngang với đẳng cấp của năm 2016. Khi họ đánh bại chủ nhà Pháp để vô địch, Bồ Đào Nha là một đội tốt hơn nhiều so với 8 năm trước, nhưng cần phải ghép tất cả các mảnh lại với nhau. Đội tuyển Anh, nếu có thể tiến xa đến vậy, sẽ cần một màn trình diễn ấn tượng khác để nâng cao chiếc cúp Euro lần đầu tiên trong lịch sử. Mbappé, thiên tài vị kỳ và cơ hội vàng. Điều gì đã đưa Kylian Mbappé đến một vị thế độc tôn như hiện tại khi mới chỉ 25 tuổi? Thể chất bẩm sinh phi thường hay bản năng của một ngôi sao được thần bóng đá chiếu mệnh sau kỷ nguyên phi thường của Cristiano Ronaldo và Lionel Messi? Tham vọng tuyệt đối. Hãy thử điểm lại một chút để thấy rằng chàng trai này đã đi qua một chặng đường khó tin đến thế nào. Mbappé tỏa sáng trong màu áo Monaco và ký hợp đồng với PSG với giá chuyển nhượng gần 200 triệu euro khi mới 18 tuổi, giành chức vô địch World Cup ở tuổi 19. Ghi một hat-trick cho đội tuyển Pháp trong một trận chung kết cúp thế giới khi mới 23 tuổi. Một năm sau, anh trở thành cầu thủ ghi nhiều bàn nhất trong lịch sử câu lạc bộ PSG và giờ sắp sang Real Madrid, đội bóng vĩ đại nhất thế kỷ 20. Một chặng đường dường như quá dễ dàng và có thể làm chúng ta lầm tưởng rằng mọi thứ chỉ là hệ quả của tài năng phi thường. Mbappé dường như đã ở đây, sẵn sàng tiếp quản ngôi báu của bóng đá thế giới từ Ronaldo và Messi mà không gặp một trở ngại đáng kể nào cả. Nhưng một mẩu chuyện được The Athletic tiết lộ gần đây đã cho thấy rằng cũng như bất kỳ cầu thủ nào khác, Mbappé cũng từng phải đối mặt với những khoảnh khắc khó khăn trong sự nghiệp. Và thứ phân biệt anh với hàng triệu cầu thủ khác không chỉ là tài năng mà còn là một nét tính cách cực hiếm, tham vọng tuyệt đối.
Đây là trận chung kết World Cup 2022 trong phòng thay đồ sân vận động Lusail ở Doha, Qatar. Huấn luyện viên Didier Deschamps đang mắng các cầu thủ xối xả. Các anh đang ở chỗ chết tiệt nào thế? Đối thủ đang đá một trận chung kết thật sự, còn chúng ta thì đang làm cái gì vậy? Pháp bị Argentina dẫn 2-0 ngay trong hiệp 1. Trước cơn thịnh nộ của Deschamps, các cầu thủ cúi gằm xuống im lặng. Người đứng lên quyết liệt chính là Mbappé. Đây là chung kết World Cup, trận đấu về người đấy. Anh gần như gào lên. Chúng ta không thể tệ hơn những gì đã làm trong hiệp 1 đâu. Chúng ta phải quay lại sân. Hoặc chúng ta để kể họ chơi, hoặc chúng ta phải tăng cường độ, tranh cướp quyết liệt hơn và làm điều gì khác biệt. Nào các anh, đấy là chung kết World Cup, chúng ta bị dẫn 2 bàn. Chúng ta có thể lật ngược tình thế. Các anh ơi, 4 năm có một lần thôi đấy. Mbappé khi ấy 23 tuổi, là cầu thủ trẻ thứ 2 trong đội hình xuất phát của đội tuyển Pháp. Không khí như thế là vượt mọi tưởng tượng. Nhưng những gì diễn ra sau đó còn điên rồ hơn thế. Mbappé thực hiện thành công quả penalty rút ngắn tỷ số và tung ra một cú vô lên dứt khoát để gỡ hòa chỉ sau đó 97 giây. Trong hiệp phụ, anh là người dám lãnh trách nhiệm đá một quả phản đền quan trọng khác và giúp Pháp vươn lên dẫn 3-2. Tiếp là World Cup 2022 là sân khấu của riêng Messi, người sau đó cùng đội tuyển Argentina giành thắng lợi chung cuộc để đăng quang. Nhưng Mbappé đã chứng tỏ rằng anh đã ở đấy, thực hiện một cú hat-trick phi thường và suýt chút nữa giành chức vô địch thế giới lần thứ 2 khi chưa qua tuổi 25. Vì anh muốn thế. Không có gì khó hiểu khi thần tượng của anh là Cristiano Ronaldo cũng như ngôi sao người Bồ Đào Nha, Mbappé có tham vọng tuyệt đối và sẵn sàng làm mọi thứ để hiện thực hóa nó, mà không hề nao núng. Tiên tri chính mình, một trong những huấn luyện viên đầu đời của Mbappé đã kể lại rằng cậu bé Mbappé đã cố học thuộc lời bài La Marseillaise quốc ca Pháp khi mới 6 tuổi, vì cậu tin chắc rằng một ngày nào đó tôi sẽ đá cho đội tuyển Pháp. Nghe đầy màu sắc giai thoại, nhưng cũng có nhiều câu chuyện đáng tin hơn. Khi Mbappé còn bé, một hôm, một người bạn của gia đình đã mua mô hình của sân Bernabeu tặng cho cậu. Vì biết cậu bé này suốt ngày lại nhải rằng sẽ đá cho Real Madrid khi trưởng thành. Đáp lại món quà của tình giễu cợt nhẹ nhàng này, Mbappé đã từ chối. Không, một ngày nào cháu sẽ đưa chú đến đó, Bernabeu. Cậu bé này dường như có khả năng tự vẽ ra tương lai của chính mình từ rất sớm. Khi còn chơi cho đội trẻ của Monaco, Mbappé và các bạn được yêu cầu tự thiết kế một trang bìa tạp chí và ai cũng tự mãn đến mức cho mặt mình lên vị trí nổi bật nhất. Nhưng Mbappé còn đi xa hơn, thay vì chọn các tạp chí bóng đá hay thời trang, cậu bé đã tự tưởng tượng chính mình Kylian Mbappé, bậc thầy, cầu thủ trẻ xuất sắc nhất thế giới, hiện diện trên bìa tạp chí Tham huyền thoại, nhưng khẳng định khát khao trở thành một biểu tượng vượt ra ngoài biên giới thể thao. Các huấn luyện viên của Mbappé tại đội trẻ Aspondi mô tả với The Athletic rằng cậu bé này là miếng bọt biển, có khả năng tiếp thu kiệt xuất. Mbappé ghi nhớ thông tin rất nhanh, hiểu hết cách thức thực hiện các kỹ thuật khó cũng như những khái niệm chiến thuật lẫn vị trí. Nhưng cậu bé này không bao giờ chấp nhận khuôn khổ. Khi huấn luyện viên yêu cầu Mbappé chuyền bóng, thì cậu vẫn cố gắng dê và sút. Tại đội U17 của Monaco, sự vị kỳ của chân sút trẻ này lớn đến nỗi đã khiến anh xung đột với huấn luyện viên đội trẻ khi ấy là Bruno Alves. Kết quả, Alves phải ra đi và Mbappé như được cởi trói, không ngoảnh lại phía sau nữa. Đầu tháng 3, sau bàn thắng của Mbappé vào lưới Real Sociedad, Thierry Henry đã làm các mạng xã hội dậy sóng bằng một bài phân tích sinh động về tuyệt chiêu sút dấu chân vào góc gần của người đàn em. Một cú sút không giống ai cả, đưa bóng đi vào góc gần cực khó với thủ môn, nhưng khả năng thất bại cũng rất cao. Chỉ thực hiện sai một đi thôi là Mbappé sẽ thành trò cười. Nhưng đấy là tuyệt chiêu mà có lẽ chỉ Mbappé, một thiên tài tham vọng và vị kỷ tột cùng, mới làm được. Trong một thời đại mà các tiền đạo hàng đầu như Erling Haaland dù ghi nhiều bàn đến đâu vẫn chỉ là một mắt xích trong hệ thống tập thể, Mbappé đã chọn một con đường khác hẳn. Anh sẽ không bao giờ từ bỏ sự vị kỷ của mình. Và Mbappé đang đứng trước một bước ngoặt lớn ở Euro lần này, vô địch để giành quả bóng vàng, chính thức bước lên ngai vàng của bóng đá thế giới. Trong đầu, tiền đạo này có lẽ đã vạch sẵn con đường này từ nhiều năm rồi. Mbappé và những con số không tưởng tuổi 25, 323 bàn, 152 kiến tạo, 16 danh hiệu sau 432 trận cho câu lạc bộ và đội tuyển quốc gia Pháp, 19 hat-trick ở 7 giải đấu khác nhau, cúp quốc gia Pháp, Ligue 1, Champions League, cúp liên đoàn Pháp, vòng loại World Cup và vòng loại Euro vào lưới 17 đối thủ khác nhau, trong đó có Lyon 2 lần, Monaco, Barca, Argentina. 5 lần vô phá lưới Ligue 1 trong 5 mùa giải liên tiếp, kỷ lục sở hữu chung với huyền thoại Jean-Pierre Papin.